Công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đang vào cuộc điều tra vụ ẩu đả khiến một người bị thương nặng. Nạn nhân là anh Phạm Anh Hát, sinh năm 1990, trú phường Đông Vĩnh, thành phố Vinh. Thông tin ban đầu vào khoảng 23 giờ ngày 8 tháng 3, anh Phạm Anh Hát cùng với một nhóm bạn đi ăn khuya tại quán ăn đường Trần Phú, thành phố Vinh. Ăn uống được một lúc, những người trong nhóm xảy ra mâu thuẫn dẫn đến cãi vã. Vì vậy anh Hát bỏ ra về. Bất ngờ đối tượng Nguyễn Văn Hưng, sinh năm 1983, trú thành phố Vinh, rút một con dao chạy theo và đâm vào cổ anh Hát. Quá bất ngờ nên nạn nhân không kịp chống đỡ, gục xuống đường. Tuy nhiên đối tượng này vẫn chưa dừng lại mà tiếp tục đâm thêm nhiều nhát nữa. Phát hiện sự việc, người dân địa phương đã lập tức can ngăn và đưa nạn nhân đi cấp cứu. Thế nhưng đối tượng Hưng vẫn cầm một cây kéo khác chạy theo để truy sát. Hậu quả nạn nhân bị đâm 8 nhát vào người ở vùng cổ và bàn tay và được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Đa khoa thành phố Vinh. Hiện bệnh nhân đã qua cơn nguy kịch.